Bạn đang mơ về một cỗ máy chiến game đỉnh cao? Hãy cùng khám phá siêu phẩm PC được lắp ráp từ những linh kiện hàng đầu. Với mainboard Gigabyte Z790 đến từ nhà Asus, CPU Intel Core i9 13900K với RAM G-Skill, Ryzen Z5, Rosetta và card đồ họa Asus RTX 4090, mọi tác vụ đều trở nên mượt mà, nhanh chóng. Hệ thống tản nhiệt nước hiệu quả giúp máy luôn mát mẻ, ổn định. Vỏ cây Asus không chỉ đẹp mắt mà còn đảm bảo luồng khí lưu thông tối ưu. Hãy trải nghiệm sức mạnh vượt trội và đắm mình vào thế giới game đỉnh cao cùng Asus. Đừng quên đăng ký kênh để khám phá thêm nhiều cấu hình hấp dẫn khác nhé.